vị đang theo dõi bản tin nóng với những cập nhật mới nhất về tình hình thế giới. Chương trình hôm nay sẽ có những thông tin đáng chú ý sau. Lãnh đạo NATO bất ngờ dự đoán cách Trung Quốc và Nga bắt tay châm ngòi Thế chiến 3, kịch bản xung đột khủng khiếp trên hai mặt trận. Cựu Tổng thống Nga Medvedev lập tức đăng đàn chế nhạo và giễu cợt. Tại Trung Đông, Houthi tiếp tục châm lửa chiến, bao vây, đánh chìm tàu phương Tây trên Biển Đỏ. Sau một tháng yên ắng, tên lửa Israel tiếp tục trút xuống 3 cảng trọng yếu và một nhà máy điện tại Yemen. Houthi không yên phận, Israel quyết nắn gân đến cùng. Ở châu Âu, mạng lưới sân bay Nga tiếp tục sụp đổ quy mô lớn, hàng trăm chuyến bay tê liệt. Những tin tức khác, nhóm 10 nước đòi cải cách toàn cầu, lập lại trật tự giữa cơn bão xung đột và bạo lực. Campuchia lại thịnh nộ, phản đối tuyên bố vô căn cứ của Thái Lan, đó là gì? Bangkok tung vũ khí sát thương cao giữa bất đồng khoét sâu. Hãy theo dõi chi tiết ngay sau đây. Thưa quý vị, một cảnh báo chấn động vừa được Tổng thư ký NATO Mark Rutte đưa ra. Ông cho rằng Thế chiến 3 có thể bùng nổ nếu Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hạ lệnh tấn công Đài Loan, đồng thời yêu cầu đồng minh thân cận là Tổng thống Nga Vladimir Putin mở rộng cuộc tấn công vào các quốc gia NATO nhằm ngăn cản sự can thiệp của phương Tây vào khu vực Thái Bình Dương. Đây là một kịch bản vô cùng phức tạp vì thế giới có thể phải đối mặt với một cuộc chiến trên hai mặt trận. Chia sẻ với New York Times ngày 6 tháng 7, lãnh đạo NATO Rutte cho rằng sẽ là ngây thơ nếu tin rằng tham vọng kiểm soát Đài Loan của Bắc Kinh chỉ giới hạn trong phạm vi Trung Quốc và Đài Loan. Ông chỉ ra, ngày càng có nhiều người nhận thức rõ ràng và cũng đừng quá ngây thơ về điều này. Nếu Tập Cận Bình quyết định tấn công Đài Loan, điều đầu tiên ông ta làm là liên lạc với người đồng minh thân thiết Vladimir Putin tại Moscow và nói rằng tôi sắp hành động và tôi cần ông giữ chân phương Tây ở châu Âu bằng cách tấn công lãnh thổ NATO. Lãnh đạo Trung Nga đã nhiều lần tuyên bố mối quan hệ đối tác chiến lược không giới hạn, đặc biệt trong bối cảnh cuộc chiến tại Ukraine tiếp diễn. Thưa quý vị, theo New York Post, nhận định của ông Rutte về khả năng Bắc Kinh mượn tay Moscow để đánh lạc hướng phương Tây cũng phản ánh nội dung các cuộc thảo luận gần đây giữa Liên minh châu Âu và Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị. Theo South China Morning Post, trong cuộc gặp đó, ông Vương thẳng thắn nói rằng Bắc Kinh không thể để Nga thua trong cuộc chiến Ukraine, đồng thời mô tả chiến sự tại Ukraine là cơ hội quý giá để thế giới chuyển sự chú ý khỏi Đài Loan. Giới chức Mỹ và Đài Loan từng dự đoán Trung Quốc có thể phát động tấn công Đài Loan vào năm 2027 trong nỗ lực sáp nhập hòn đảo mà Bắc Kinh coi là một phần lãnh thổ. Ông Rutte cảnh báo rằng thế giới đang chứng kiến sức mạnh của Liên minh Nga-Thái Bình Dương qua các diễn biến tại Ukraine, trong đó có việc hơn 12.000 binh sĩ Triều Tiên được triển khai hỗ trợ Moscow, cũng như việc Nga sử dụng máy bay không người lái do Iran sản xuất. Liên minh châu Âu còn cáo buộc một số công ty Trung Quốc đang tiếp tay cho ngành công nghiệp quốc phòng Nga. Kêu gọi các quốc gia NATO tăng chi tiêu quốc phòng, lãnh đạo NATO nhận định châu Á, Thái Bình Dương và Đại Tây Dương giờ đây ngày càng có mối liên kết chặt chẽ. Chúng ta biết Trung Quốc đang để mắt tới Đài Loan. Với cục diện địa chính trị hiện nay, chúng ta sẽ không thể tự vệ nếu vẫn giữ mức chi tiêu quốc phòng cũ là 2%. Để ngăn chặn nguy cơ chiến tranh toàn cầu, ông Rutte nhấn mạnh NATO cần tăng cường lực lượng nhằm răn đe khả năng Nga mở rộng cuộc chiến ở Ukraine và đe dọa châu Âu, đồng thời kêu gọi phương Tây đoàn kết để đối phó với các hành động quyết đoán của Trung Quốc tại khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, nơi Bắc Kinh liên tục tổ chức các cuộc tập trận quy mô lớn quanh Đài Loan. Bắc Kinh coi Đài Loan là một phần lãnh thổ của mình theo chính sách một Trung Quốc và liên tục yêu cầu Mỹ cùng các đồng minh ngừng can thiệp vào công việc nội bộ của Trung Quốc. Tuy nhiên, Washington vẫn tiếp tục cung cấp vũ khí cho Đài Loan. Thưa quý vị, cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev đã buông lời chế giễu giả thuyết mà Tổng thư ký NATO Mark Rutte đưa ra, cho rằng lãnh đạo Liên minh quân sự phương Tây đã dùng nhiều nấm thần kỳ, một loại nấm chứa các hợp chất gây ảo giác. Chia sẻ trên mạng xã hội X ngày 6 tháng 7, ông Medvedev, hiện là Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga, nhạo báng. Tổng thư ký Rutte rõ ràng là đã dùng quá nhiều nấm thần kỳ, món ăn yêu thích của người Hà Lan. Ông ta thấy sự cấu kết giữa Trung Quốc và Nga về Đài Loan, rồi sau đó là cuộc tấn công của Nga vào châu Âu. Nhưng có một điều ông ấy nói đúng là ông ấy nên học tiếng Nga. Điều đó có thể hữu ích trong một trại cải tạo ở Siberia, ám chỉ đến những điều kiện khắc nghiệt ở các trại tù vùng xa xôi của Nga. Bắc Kinh coi Đài Loan là một phần lãnh thổ của mình và Nga ủng hộ lập trường của Trung Quốc, lên án việc các nước phương Tây bán vũ khí và thực hiện các chuyến thăm ngoại giao tới Đài Loan. Moscow cũng đã nhiều lần bác bỏ các cáo buộc cho rằng họ có kế hoạch tấn công NATO.
khẳng định những tuyên bố này là vô căn cứ và là một phần trong chiến dịch gây sợ hãi của phương Tây. Tiếp tục chương trình, mời quý vị cập nhật tình hình tại Trung Đông, nơi nhóm chiến binh Houthi tiếp tục hô mưa gọi gió, khuấy đảo vùng biển quốc tế. Vào ngày 6 tháng 7, lực lượng được Iran hậu thuẫn ở Yemen tấn công dữ dội và đánh chìm tàu hàng Hy Lạp có tên là Medrese trên Biển Đông, ở vị trí cách cảng Hodeida khoảng 70 hải lý. Theo Reuters, vụ việc bắt đầu khi các tàu nhỏ của Houthi bắn súng và lựu đạn đẩy bằng tên lửa. Sau đó, nhóm chiến binh sử dụng 4 phương tiện không người lái mang chất nổ, thực hiện đòn quyết định. Các vệ sĩ có vũ trang trên tàu Medrese đã cố gắng chống trả, nhưng tàu mang cờ Hy Lạp đã bốc cháy và chìm. Thông tin về số phận của thủy thủ đoàn vẫn chưa rõ ràng. Theo Reuters, không có báo cáo về thương vong hay việc sơ tán, mặc dù một số nguồn tin trên X cho biết thủy thủ đoàn đã kịp thời rời khỏi tàu. Đòn đánh chìm Medrese là sự việc mới nhất trong chuỗi các cuộc tấn công của lực lượng Houthi nhằm vào các tàu thương mại trên Biển Đỏ, bắt đầu từ tháng 10 năm 2023, nhằm phản ứng với sự leo thang của xung đột Palestine-Israel. Lực lượng Houthi được Iran hậu thuẫn tuyên bố rằng họ nhắm vào các tàu có liên quan đến Israel, Mỹ hoặc Anh nhằm thể hiện sự đoàn kết với người Palestine ở Gaza. Tuy nhiên, theo thông tin từ người dùng mạng xã hội X, Medrese được cho là đang vận chuyển phân bón đến Ai Cập và mối liên hệ của nó với Israel chưa được xác minh. Người phát ngôn quân sự của Houthi, Yahya Sadre cho biết tàu này bị tấn công vì đã cập cảng Israel và xem đó là lý do hợp lý để nó trở thành mục tiêu hợp pháp. Hiện tại vẫn chưa rõ tàu Medrese mang theo hàng hóa gì ngoài phân bón, nhưng một vụ tràn dầu hoặc hóa chất có thể làm tình hình trở nên tồi tệ hơn. Văn phòng Thương mại Hàng hải Vương quốc Anh UKMTO đã xác nhận vụ chìm tàu, đồng thời ghi nhận sự hiện diện của mảnh vỡ và dấu vết dầu tại hiện trường. Thưa quý vị, đến sáng nay ngày 7 tháng 7 theo giờ địa phương, quân đội Israel tuyên bố phát động cuộc tấn công vào các mục tiêu của lực lượng Houthi tại 3 cảng chiến lược ở Yemen và một nhà máy điện, đánh dấu cuộc tấn công mạnh mẽ đầu tiên vào Yemen sau gần một tháng im ắng. Theo Reuters, quân đội Israel cho biết các đợt tấn công nhắm vào các cảng Hodeida, Ras Isa, Salif và nhà máy điện Ras Kontif là phản ứng trước những cuộc tấn công liên tiếp của Houthi vào Israel. Từ khi cuộc chiến ở Gaza bắt đầu vào tháng 10 năm 2023, lực lượng Houthi được Iran hậu thuẫn đã tấn công Israel và các tàu thuyền tại Biển Đỏ, làm gián đoạn thương mại toàn cầu, với lý do bày tỏ sự ủng hộ đối với người Palestine. Hầu hết trong số hàng chục tên lửa và máy bay không người lái mà Houthi phóng vào Israel đã bị đánh chặn hoặc rơi xuống ngoài lãnh thổ. Israel đã tiến hành một loạt các cuộc tấn công trả đũa. Israel cũng đã tấn công tàu Galaxy Leader tại cảng Ras Isa. Tàu này đã bị Houthi chiếm giữ vào cuối năm 2023. Quân đội Israel cho biết Houthi đã lắp đặt hệ thống radar trên tàu này, sử dụng nó để theo dõi các tàu thuyền trong không gian hàng hải quốc tế nhằm hỗ trợ cho các hoạt động của lực lượng này. Phát ngôn viên quân sự Houthi cho biết hệ thống phòng không của họ đã triển khai một số lượng lớn tên lửa đối không được sản xuất trong nước để đối phó cuộc tấn công của Israel. Người dân địa phương cho biết với Reuters rằng các cuộc tấn công của Israel vào thành phố cảng Hodeida đã làm hỏng trạm điện chính của thành phố, khiến khu vực này mất điện hoàn toàn. Hiện chưa có báo cáo ngay lập tức về thương vong. Kênh truyền hình Al Masirah do Houthi điều hành cho biết Israel đã tiến hành một loạt các cuộc tấn công vào Hodeida ngay sau khi quân đội Israel phát đi cảnh báo sơ tán cho người dân tại 3 cảng ở Yemen. Về nỗ lực giải quyết xung đột Gaza, các nguồn thạo tin nói với Reuters rằng phiên đàm phán ngừng bắn gián tiếp đầu tiên giữa Hamas và Israel tại Qatar đã kết thúc mà không đạt được kết quả, với lý do đoàn đại biểu Israel không được ủy quyền đầy đủ để đạt thỏa thuận với Hamas. Theo Reuters, cuộc đàm phán nói trên được nối lại vào ngày 6 tháng 7, ngay trước chuyến thăm thứ 3 của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tới Nhà Trắng kể từ khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tái đắc cử gần 6 tháng trước. Các nguồn tin cho biết, sau phiên đàm phán gián tiếp đầu tiên tại Doha, đoàn đại biểu Israel không được ủy quyền đầy đủ để đạt được thỏa thuận với Hamas vì họ không có quyền lực thực sự. Trước khi lên đường tới Washington, ông Netanyahu cho biết các nhà đàm phán Israel tham gia các cuộc đàm phán ngừng bắn đã nhận chỉ thị rõ ràng về việc đạt được thỏa thuận với các điều kiện mà Israel chấp nhận. Tại châu Âu vào ngày 6 tháng 7, các sân bay tại Nga đã đối mặt với sự gián đoạn nghiêm trọng do mối đe dọa từ các phương tiện bay không người lái UAV. Theo cơ quan vận tải hàng không Liên bang Nga, 287 chuyến bay đã bị hủy và 106 chuyến bay bị trì hoãn tại các sân bay ở Moscow, Saint Petersburg và Nizhny Novgorod. Theo Aviapro, tình hình khó khăn nhất xảy ra tại sân bay Sheremetyevo ở Moscow, nơi có 171 chuyến bay bị hủy và 56 chuyến bị hoãn. Tại sân bay Bunkovo ở Saint Petersburg,
90 chuyến bay bị hủy và 37 chuyến đang chờ khởi hành. Sân bay Chukino ở Nizhny Novgorod, nơi phải đối mặt với các hạn chế kéo dài nhất do mối đe dọa UAV, đã hủy 26 chuyến bay và trì hoãn 13 chuyến. Ngoài ra, các sân bay ở Pskov, Ivanovo, Kaluga, Saint Petersburg và Tambursk cũng đã tạm dừng dịch vụ bay, làm tình hình giao thông càng thêm tồi tệ. Hành khách phản ánh tình trạng hỗn loạn tại các sân bay, với các phòng chờ đông đúc, nhiều người phải xếp hàng chờ đợi nhiều giờ hoặc thậm chí ngủ trên sàn. Tại Sheremetyevo, theo các nhân chứng, một số hành khách, bao gồm các gia đình có trẻ em, đã phải chờ đợi hơn 9 giờ để lên chuyến bay. Cuộc khủng hoảng giao thông này là hệ quả của các cuộc tấn công bằng phương tiện không người lái ngày càng gia tăng. Trước đó, trong ngày, thị trưởng Moscow Sergei Sobyanin đã thông báo rằng các lực lượng phòng không đã bắn hạ 6 UAV đang hướng về thủ đô. Cư dân ở khu vực Odessovo của Moscow đã nghe thấy các tiếng nổ trên bầu trời, cho thấy hoạt động phòng không đang diễn ra. Hiện châu Âu đang đẩy mạnh công cuộc tăng cường quốc phòng nhanh chóng nhằm đối phó với các mối đe dọa quân sự tiềm tàng từ Nga. Tổng thư ký NATO mới đây đã đề cập đến vấn đề triển khai nghĩa vụ quân sự ở lục địa này. Theo Newsweek, các quốc gia NATO ở châu Âu đã có nhiều mô hình nghĩa vụ quân sự khác nhau, đặc biệt là ở khu vực phía đông của Liên minh, nơi phải đối mặt trực diện với mối đe dọa từ Nga. Những quốc gia áp dụng nghĩa vụ quân sự thường cũng nhấn mạnh việc chuẩn bị xã hội cho chiến tranh, bao gồm việc phát hành các hướng dẫn công khai về cách đối phó trong thời kỳ xung đột. Ba quốc gia Baltic là Estonia, Latvia và Litva vốn đã tăng cường chi tiêu quốc phòng mạnh mẽ, đều có nghĩa vụ quân sự, cũng như một số quốc gia Bắc Âu, Thổ Nhĩ Kỳ và Hy Lạp cũng có nghĩa vụ quân sự. Các quốc gia khác như Vương quốc Anh có quân đội chỉ bao gồm lính tình nguyện chuyên nghiệp. Tại Phần Lan, quốc gia gia nhập NATO ngay sau khi Nga phát động cuộc chiến tại Ukraine, đàn ông phải hoàn thành nghĩa vụ quân sự bắt buộc trước khi gia nhập lực lượng dự bị. Phần Lan chia sẻ hàng trăm dặm biên giới với Nga. Thụy Điển, quốc gia cũng trở thành thành viên NATO sau khi xe tăng Nga tiến vào Ukraine, đã tái áp dụng nghĩa vụ quân sự vào năm 2017. Những người thực hiện nghĩa vụ quân sự sẽ huấn luyện cùng quân đội Thụy Điển và được đưa vào các đơn vị chiến tranh khi chính phủ kích hoạt lệnh huy động hoặc cảnh báo cao. Tại Na Uy, nghĩa vụ quân sự là bắt buộc, nhưng rất chọn lọc, áp dụng đối với cả nam và nữ. Đan Mạch gần đây đã thay đổi luật nghĩa vụ quân sự, yêu cầu phụ nữ cũng phải tham gia đánh giá nghĩa vụ quân sự khi tròn 18 tuổi. Trước đây, phụ nữ gia nhập quân đội hoàn toàn tự nguyện. Bên cạnh đó, Tổng thư ký NATO Mark Rutte cho biết ông đặc biệt lo ngại về khả năng của châu Âu trong việc triển khai lượng lớn thiết bị quân sự. Ông nhấn mạnh rằng Nga đang chuẩn bị chiến tranh trên mọi phương diện, đồng thời cho biết quy mô quân đội, những gì Moscow đang đầu tư vào xe tăng, hệ thống phòng không, pháo binh, đạn dược đều thật đáng kinh ngạc. Ông Rutte cho biết trong hội nghị thượng đỉnh NATO rằng liên minh sẽ đầu tư vào việc tăng gấp 5 lần khả năng phòng không, cùng với hàng nghìn chiếc xe tăng và phương tiện bọc thép và hàng triệu viên đạn pháo. Một diễn biến khác đáng chú ý, Ukraine vừa ký một thỏa thuận lịch sử với Đan Mạch, mở đường cho các doanh nghiệp Ukraine cùng tham gia sản xuất vũ khí ngay trên lãnh thổ Đan Mạch. Đây là lần đầu tiên Ukraine thiết lập cơ sở sản xuất quân sự ở nước ngoài, trong bối cảnh nước này đang tìm cách đối phó Nga. New York Post ngày 5 tháng 7 cho biết, chính phủ Đan Mạch sẽ đầu tư 5 triệu đô la Mỹ vào liên doanh này nhằm hỗ trợ các công ty khởi nghiệp trong lĩnh vực quốc phòng của Ukraine. Việc mở rộng sản xuất vũ khí tại các quốc gia đồng minh sẽ giúp Ukraine củng cố năng lực phòng thủ và xây dựng chuỗi cung ứng bền vững hơn, trong bối cảnh Kiev từng phụ thuộc nặng nề vào viện trợ quân sự từ nước ngoài suốt hơn 3 năm chiến sự. Thỏa thuận mang tính lịch sử này được ký kết chỉ vài ngày sau khi Mỹ tạm ngừng chuyển giao vũ khí cho Ukraine do lo ngại về tình trạng cạn kiệt kho dự trữ quốc phòng của chính mình. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky gọi đây là một quyết định quan trọng. Ông viết trên nền tảng mạng xã hội X rằng đây là thỏa thuận sản xuất vũ khí đầu tiên của Ukraine tại châu Âu, đánh dấu sự hợp tác chiến lược giữa Ukraine và Đan Mạch. Thỏa thuận này mang ý nghĩa then chốt, vừa củng cố an ninh quốc phòng, vừa thúc đẩy đầu tư phát triển. Thỏa thuận với Đan Mạch là một phần trong chiến lược rộng lớn hơn của Kiev nhằm quốc tế hóa lĩnh vực sản xuất vũ khí. Đầu tuần này, Tổng thống Zelensky cũng đã đạt được một thỏa thuận lớn khác với một công ty tư nhân của Mỹ chuyên về máy bay không người lái. Theo đó, công ty Squidbit do cựu CEO Google Eric Schmidt sáng lập sẽ cung cấp hàng trăm nghìn thiết bị bay không người lái cho Ukraine trong năm 2025 với giá gốc, đồng thời có kế hoạch tăng sản lượng trong năm 2026. Lãnh đạo Ukraine nhấn mạnh, chúng tôi đang mở rộng quy mô sản xuất vũ khí chung với các đối tác, vũ khí tầm xa để kiềm chế tham vọng sát thương của Nga và máy bay không người lái đánh chặn để bảo vệ người dân. Ở diễn biến khác, hôm 6 tháng 7, các lãnh đạo của nhóm các nền kinh tế mới nổi BRICS đã lên án các cuộc tấn công vào Gaza và Iran, kêu gọi cải cách các tổ chức quốc tế và mô tả BRICS như một nơi trú ẩn cho ngoại giao đa phương giữa các cuộc xung đột bạo lực và chiến tranh thương mại hiện nay. Theo Reuters, trong khi các diễn đàn như G7 và G20 của các nền kinh tế lớn bị chia rẽ và chiến lược nước Mỹ trên hết của Tổng thống Donald Trump gây gián đoạn, việc mở rộng BRICS đã tạo ra không gian mới cho sự phối hợp ngoại giao.
Trong phần phát biểu khai mạc tại hội nghị thượng đỉnh ở Rio de Janeiro, Tổng thống Brazil Luiz Inácio Lula da Silva đã so sánh BRICS với phong trào không liên kết thời chiến tranh lạnh, một nhóm các quốc gia đang phát triển phản đối việc gia nhập vào bất kỳ phe nào trong một trật tự thế giới bị chia rẽ. Ông Lula nhấn mạnh BRICS là kế thừa của phong trào không liên kết. Trong bối cảnh cơ chế đa phương đang bị xâm phạm, quyền tự chủ của BRICS là một lần nữa bị đe dọa và đặt dưới sự kiểm soát. Tổng thống Brazil đồng thời lưu ý rằng các quốc gia BRICS hiện đại diện cho hơn một nửa dân số thế giới và 40% tổng sản phẩm quốc nội toàn cầu, đồng thời cảnh báo về sự gia tăng của chủ nghĩa bảo hộ. Nhóm BRICS ban đầu bao gồm các quốc gia Brazil, Nga, Ấn Độ và Trung Quốc tại hội nghị thượng đỉnh đầu tiên vào năm 2009. Sau đó, nhóm này đã kết nạp Nam Phi và vào năm ngoái mở rộng thành viên với các quốc gia như Ai Cập, Ethiopia, Indonesia, Iran, Ả Rập Saudi và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất. Đây là hội nghị thượng đỉnh đầu tiên có sự tham gia của Indonesia. Một nhà ngoại giao Brazil nhận định khoảng trống mà những quốc gia khác để lại đã nhanh chóng được BRICS lấp đầy. Mặc dù G7 vẫn tập trung quyền lực lớn, nhưng họ không còn giữ vị trí thống trị như trước nữa. Tuy nhiên, vẫn còn nhiều câu hỏi về các mục tiêu chung của nhóm BRICS ngày càng đa dạng, khi nhóm đã bao gồm những đối thủ khu vực bên cạnh các nền kinh tế mới nổi lớn. Việc Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình quyết định cử thủ tướng của mình thay mặt tham dự đã làm giảm bớt sự chú ý từ hội nghị thượng đỉnh năm nay. Tổng thống Nga Vladimir Putin tham dự hội nghị qua hình thức trực tuyến do lệnh bắt giữ từ Tòa án Hình sự Quốc tế. Thưa quý vị, việc mở rộng BRICS đã gia tăng sức mạnh ngoại giao cho hội nghị này với mục tiêu đại diện cho các quốc gia đang phát triển ở Nam bán cầu, thúc đẩy những lời kêu gọi cải cách các tổ chức toàn cầu như Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và Quỹ tiền tệ quốc tế. Ông Lula phát biểu, nếu quản trị quốc tế không phản ánh được thực tế đa cực của thế kỷ 21, thì chính BRICS sẽ giúp đưa nó cập nhật, nhấn mạnh sự thất bại của các cuộc chiến do Mỹ dẫn đầu tại Trung Đông. Kêu gọi BRICS đi đầu trong các cải cách, ông Lula đã phản ánh về hội nghị thượng đỉnh G20 được tổ chức tại cùng địa điểm vào tháng 11 năm ngoái như sau. Trong một thời gian ngắn, tình hình quốc tế đã xấu đi, đến mức một số sáng kiến mà chúng ta đã thông qua trước đó, giờ đây sẽ không thể thực hiện được nữa. Trong tuyên bố chung được công bố chiều ngày 6 tháng 7, các lãnh đạo đã lên án các cuộc tấn công vào hạ tầng dân sự và cơ sở hạt nhân hòa bình của Iran, coi đây là vi phạm luật pháp quốc tế. Nhóm cũng bày tỏ mối quan ngại sâu sắc đối với người dân Palestine về các cuộc tấn công của Israel vào Gaza và lên án vụ tấn công mà tuyên bố chung gọi là cuộc tấn công cực đoan tại Kashmir, nơi Ấn Độ quản lý. Về thương mại, tuyên bố chung cảnh báo việc tăng thuế quan đe dọa thương mại toàn cầu, tiếp tục chỉ trích gián tiếp chính sách thuế quan của Tổng thống Trump. Nhóm này bày tỏ sự ủng hộ đối với việc Ethiopia và Iran gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO, đồng thời kêu gọi khôi phục khả năng giải quyết tranh chấp thương mại của tổ chức này. Tuyên bố chung của các lãnh đạo cũng ủng hộ kế hoạch thử nghiệm sáng kiến đảm bảo đa phương BRICS trong ngân hàng phát triển mới của nhóm nhằm giảm chi phí tài chính và thúc đẩy đầu tư vào các quốc gia thành viên. Tại Đông Nam Á, Khmer Times ngày 7 tháng 7 đưa tin, Bộ Quốc phòng Campuchia đã mạnh mẽ phản đối những tuyên bố vô căn cứ và kiêu ngạo của một số phương tiện truyền thông, quân đội và công dân Thái Lan, cho rằng đền Takrabay thuộc chủ quyền của Thái Lan. Bộ này khẳng định rằng những tuyên bố này là sự xuyên tạc và sai lệch hoàn toàn với thực tế, vì phía Thái Lan dựa vào những bản đồ đơn phương không có giá trị pháp lý theo luật quốc tế. Bangkok hiện chưa đưa ra bình luận về vấn đề này. Đền Takrabay tọa lạc tại tỉnh Oda Minchai của Campuchia, hoàn toàn thuộc lãnh thổ và chủ quyền của Campuchia, theo các bản đồ được quốc tế công nhận, phía Campuchia khẳng định. Bộ Quốc phòng Campuchia cũng kêu gọi Thái Lan hợp tác với Campuchia, đưa các vụ tranh chấp liên quan đến đền Tamontong, Tamontok, Takrabay và khu vực biên giới 3 điểm Mumbai ra tòa án công lý quốc tế ICJ để xác định quyền sở hữu đền Takrabay. Ngoài ra, Campuchia chỉ trích hành động của Thái Lan khi cấm công dân Campuchia đeo khăn krama, tức khăn truyền thống của Campuchia, có cờ quốc gia theo ở bên trên, trong khi công dân Thái Lan được phép mặc trọng phục và phụ kiện có cờ Thái Lan. Bộ Quốc phòng Campuchia nhấn mạnh rằng đây là hành động vi phạm các thỏa thuận song phương đã được thống nhất trước đó. Campuchia khẳng định cam kết tuân thủ các thỏa thuận song phương và kêu gọi Thái Lan cũng phải thực hiện nghiêm túc các điều khoản để tránh gây ra căng thẳng hoặc sự cố không mong muốn. Thưa quý vị, giữa căng thẳng, Không quân Hoàng gia Thái Lan vừa công bố UAV cảm tử Kamikaze, loại máy bay không người lái tự hủy, được phát triển để thực hiện các đòn tấn công chính xác và uy lực nhằm tăng cường năng lực phòng vệ và bảo vệ chủ quyền quốc gia. Được phát triển bởi các kỹ sư Thái Lan, UAV Kamikaze là kết quả hợp tác giữa Học viện Không quân Navaminda, Karastriat Hira, Cục Quân giới và Trung tâm Nghiên cứu và Phát triển Công nghệ Hàng không Vũ trụ Aerotech. Trong các cuộc thử nghiệm, UAV này đã chứng minh khả năng tấn công mục tiêu tầm trung với đầu đạn nổ mạnh, đạt độ chính xác trong vòng bán kính 5 mét, một bước tiến quan trọng đưa chương trình tiến gần hơn tới giai đoạn sản xuất hàng loạt và triển khai thực tế. Không quân Thái Lan nhấn mạnh, an ninh quốc gia không thể mua bằng tiền, mà phải được xây dựng bằng chính đôi tay của chúng ta.
Diễn biến khác tại châu Á, nước Anh và Nhật Bản, hai đồng minh quan trọng của Mỹ, chuẩn bị tiến hành tập trận hải quân chung với tàu sân bay nhằm phô diễn sức mạnh trước Trung Quốc. Bộ Quốc phòng Nhật Bản xác nhận tàu sân bay HMS Prince of Wales của Anh cùng nhóm tác chiến sẽ thăm Nhật từ tháng 8 đến tháng 9 và hiện hai bên đang phối hợp lên kế hoạch huấn luyện chung. Theo Japan Times, tiêm kích F-35B từ Prince of Wales có thể sẽ thực hiện hoạt động cất hạ cánh trên tàu Kaga của Nhật. Nếu diễn ra, đây sẽ là lần thứ hai tàu Kaga vận hành F-35B sau đợt thử nghiệm năm ngoái ở ngoài khơi California. Prince of Wales dự kiến cập cảng Yokosuka, nơi đặt căn cứ của tàu sân bay Mỹ USS George Washington và Tokyo. Tàu Anh hiện đang di chuyển qua biển Java sau chuyến thăm Singapore và sẽ tham gia cuộc tập trận Talisman Sabre tại Úc. Chưa rõ liệu Prince of Wales có phối hợp bay cùng tàu tấn công đổ bộ USS America của Mỹ hay không. Con tàu vốn cũng vận hành F-35B hiện đang hoạt động ở biển Coral gần Úc. Và tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.